đa số các bạn Việt Nam của trường mình á sẽ ở lại đây và đi làm thêm thay vì về rất là cập rập một tháng. Mình đang mặc bộ áo dài này và mình vẫn đang đi học. Cảm giác khá là tủi thân và khá là buồn, tại vì đây là cái năm thứ 3 mà mình xa gia đình vào dịp Tết. Đó là Tết của du học sinh đó mọi người. Chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh vlog của Aloe Vera. Và đây là kênh mà mình sẽ chia sẻ về những kinh nghiệm du học, cũng như là sẽ truyền thật là nhiều năng lượng tích cực tới với các bạn trẻ Gen Z. Hôm nay là mùng 3 Tết và mình vẫn phải tới trường, và mình đang mặc một cái bộ áo dài và tất cả mọi thứ vẫn diễn ra khá là bình thường. Mình cảm giác cực kỳ ghen tị với các bạn ở Việt Nam mà các bạn được nấu bánh chưng cùng với gia đình trong dịp 30 Tết, được xem pháo hoa, xong rồi được đi chúc Tết ông bà. Mùa đông ở Úc sẽ là mùa hè của Việt Nam. Thế nên thay vì ở Singapore mình được nghỉ 4 tháng hè, thì ở bên này các bạn sẽ được nghỉ 4 tháng mùa đông. Tụi mình vẫn theo cái lịch của châu Á và của Singapore là tụi mình sẽ được nghỉ 4 tháng hè. Nhưng mà mùa đông này á, thì tụi mình chỉ được nghỉ 1 tháng thôi. 30 Tết và mùng 1 nó lại rơi đúng vào thứ Bảy Chủ nhật, là những cái ngày mà những cái nhà hàng hay là những cái chỗ part time của tụi mình làm thêm vào cuối tuần ấy, thì nó sẽ rất là đông. Thế nên tụi mình cũng không thể nghỉ được ấy. Đó là lý do mà hầu như tất cả bọn mình sẽ làm 12-13 tiếng một ngày hôm đó. Nguyên một thứ Bảy Chủ nhật làm full shift như vậy. Đi làm về mình thức tới 4 giờ sáng, 5 giờ sáng để đón giao thừa. Ở bên Việt Nam ấy là mình đã kiểu ngoẹo rồi. Singapore đón Tết cực kỳ nồng nhiệt, cực kỳ vui luôn, tại vì ở đó có rất là nhiều người Hoa. Ở Sydney mặc dù cộng đồng người Việt nhiều hơn, nhưng mà thật sự mình không cảm nhận được cái dư vị không khí chút nào luôn. Hoặc là mình chưa tới đúng nơi và chưa gặp đúng người. Mọi người không có kiểu thật là hoạt náo ở bên ngoài đường, không có quá nhiều trò chơi tổ chức cho người Việt Nam. Thế nên mình nghĩ là cái dư vị Tết của Singapore nó hơn hẳn của Sydney luôn đấy. Mọi người sẽ tụ tập theo gia đình họ và sẽ chỉ quây quần ở trong cái căn nhà đó thôi, chứ mình không thấy mọi người có bất cứ một cái hoạt động náo nhiệt nào bên ngoài. Đa số các shopping mall thì sẽ có Dragon Dance, và khi mà mình làm việc á, và mình thấy múa lân ấy, mình lại chỉ thêm nhớ gia đình thôi. Các bạn đừng nghĩ là ở bên này cái cộng đồng người Việt rất nhiều và các bạn sẽ không sợ cô đơn ập tới. Các bạn sẽ không sợ thiếu bạn hay các thứ. Tốt nhất là hãy chuẩn bị tinh thần. Cái video ngày hôm nay sẽ là một cái vlog về cái Tết đầu tiên ở Sydney, về cái Tết xa nhà thứ 3 của mình trong 3 năm đi du học, và đồng thời chia sẻ một số lời khuyên thật là hữu ích cho các bạn mà muốn là cái Tết của mình, mặc dù không spend được với gia đình, nhưng mà vẫn có những cái thời gian thật là quý giá bên bạn bè du học, có những cái thời gian thật là ấm cúng, quây quần bên mâm cơm Tết. Còn bây giờ thì chúng ta vô video ngày hôm nay nhé. Hello, hi. What are you guys doing? Wow, hi. Where's everyone? 27-28 khi mà tụi mình ngồi lại plan với nhau ấy, thì không có một đứa nào có một cái lịch nào đó để trùng nhau để mà đi chơi, để đón giao thừa cùng nhau, để ăn uống cùng nhau được. Và đó là lý do mà tụi mình đã phải tổ chức một cái buổi gọi là tất niên và ăn Tết cùng nhau vào mùng 2. Mùng 2 mới là ngày Tết của du học sinh bọn mình. Đấy, các bạn thấy không? Mía, xào, chả giò. So, we have to eggs. Xong rồi cháu hai bên này, xong rồi bắt đầu đục thẳng. Giờ phải làm đâu.
Everything here is of different denominations. There are one, there are two, there are three, there are five, there are 10. I have a baby inside. Oh, that is so cute. What's that? She is so lucky. I don't understand. Chưa kịp zoom nó đã uống hết rồi. Thùy ơi, dây Thùy ơi, cháy nhà Thùy ơi, cháy nhà Thùy ơi. Are you okay, Thùy? Can you go? Say, chúc mừng năm mới. Chúc mừng năm mới. They are Filipinos and they say chúc mừng năm mới. Tụi mình nghĩ là ở bên này cái cộng đồng người Việt rất lớn, các bạn có thể tìm thấy bất cứ nơi nào để chơi trong dịp Tết, nhưng mà các bạn không thể tìm thấy một cái gì ở đây luôn ấy. Mình cảm giác là người Việt họ sẽ tự quây quần bên nhau và ăn ở trong nhà là chính, chứ họ không ra đường. Và một điều mà mình thấy hơi thất vọng nữa đó là vào những cái ngày như kiểu 30 Tết, mùng 1 các thứ á, thì cái khu mà mình sống và những cái khu gần đó không thấy ai mặc áo dài hết á. Mình không thấy mọi người mặc áo dài ấy. Rút kinh nghiệm từ bản thân mình, các bạn nên một là mang áo dài từ Việt Nam qua, hai là chuẩn bị trước áo dài. Tại vì mình mua sát vạch Tết luôn, thế nên nó rất là đắt. Và ví dụ mà các bạn muốn mua bánh chưng, bánh dày hay là chả lụa các thứ ấy thì hãy mua thật là sớm. Tại vì 30 Tết mùng 1 là họ sẽ đóng cửa hết. Đồ Việt Nam không có cho các bạn tìm đâu. Thứ ba đó là các bạn hãy lên lịch trước. Các bạn có thể lên những cái trang Facebook các bạn lưu, hoặc là các bạn ấn chỗ quan tâm một vài cái event Vietnamese Dragon Dance hoặc Vietnamese Festival, Tết Festival ở Cabramatta hoặc là Bangstyle các thứ. Hãy lên kế hoạch thật là sớm, trước 1-2 tuần gì đó, và chừa những cái ngày 30 Tết, mùng 1, mùng 2 ra để ăn chơi, tụ tập bạn bè các thứ. Và hãy nói cho các bạn bè biết nữa là dịp này sẽ có cái gì, 30, mùng 1 sẽ có những cái gì để chúng ta đi chơi với nhau. Chứ đừng có làm như tụi mình. Tại vì khi mà tụi mình ngồi lại và tụi mình nói với nhau, tụi mình thấy rất là hối hận luôn. Làm cho cái mentality, làm cho cái mental health của tụi mình giảm xuống rất là nhiều. Trước khi mà tụi mình ăn uống như này á, là mình phải có một cái invitation cho mọi người. Đây mình sẽ chỉ cho các bạn nhé. Đây, Happy Lunar New Year. Xong rồi mình còn gửi một cái invitation đỏ red như này nữa. Đấy, các bạn ơi, các bạn hãy tới thời gian này, địa điểm này để chúng ta cùng tụ tập chung vui và ăn uống với nhau. Chứ nếu không là chắc chắn sẽ có một đứa nào đó kiểu bùng lịch và đi làm. Đấy là những cái kinh nghiệm thực tế mà mình muốn chia sẻ. Chính chúng ta phải là người tạo ra cái sự thay đổi đó. Chính mình phải là người dẫn thân để mời mọi người lên kế hoạch trước tất cả mọi thứ. Nếu các bạn muốn thay đổi cái môi trường du học và các bạn muốn tạo dựng những cái kỷ niệm du học, những cái thước phim du học thật là tuyệt vời,